Tại sao Nguyên Mẫu lại cứu người chơi? Trong khi rõ ràng người chơi là một kẻ luôn cản trở kế hoạch của hắn. Mọi chuyện xảy ra sau khi ba người bị Nguyên Mẫu truy đuổi và phải trốn chạy trên một đoàn tàu đang lao đi với vận tốc khoảng 70 đến 90 cây trên giờ. Nhưng dù con tàu chạy nhanh đến đâu, nó vẫn không thể nhanh bằng tốc độ đôi chân của Nguyên Mẫu. Dù vậy, chỉ bằng một thủ thuật nhỏ, người chơi đã khiến Nguyên Mẫu bị mắc kẹt trên boong tàu. Ngay trước khi đoàn tàu chật bánh thì cả ba đã kịp nhảy xuống và một vụ nổ lớn đã xảy ra. Cuộc trốn thoát tưởng chừng như đã thành công. Thì từ trong biển lửa ấy, một cái bóng quen thuộc xuất hiện. Không ai khác, đó chính là Nguyên Mẫu. Sau vụ nổ khủng khiếp ấy, hắn dường như không hề bị thương. Cả cơ thể không một vết chày xước. Khung cảnh này khiến cả ba phát hoảng, lập tức chạy toán loạn. Chiplet vì quá sợ hãi, chỉ biết co rúm người một chỗ như một con cún. Còn người chơi đã bị Nguyên Mẫu tóm lấy ngay trước mặt Bobby, và rồi hắn đâm xuyên anh ta từ phía sau bằng cánh tay kim loại của hắn. Sau đó, hắn ném người chơi vào một bể chất lỏng được gọi là Bobby Gel. Nhưng thật ra, đây chính xác là một hợp chất có tên là Raw Medium, môi trường tăng trưởng. Bobby Gel ban đầu được tạo ra bởi Elliot Ludwig với mục đích hồi sinh con gái đã mất của ông. Hợp chất này có khả năng thúc đẩy, tái tạo tế bào và tăng trưởng mô. Hai thí nghiệm đã được cấy ghép loại gel này chính là 1006 và 1007, cũng chính là Nguyên Mẫu và Bobby. Nói cách khác, cả hai gần như trở nên bất tử nhờ vào Bobby Gel này. Tuy nhiên, sau khi Elliot qua đời, công thức gốc của loại gel này cũng bị thất lạc theo. Latham Cole sau đó chỉ có thể tạo ra một phiên bản tái tạo của nó với tên gọi là Raw Medium, nhưng cũng gọi là Bobby Gel. Loại hợp chất này vẫn có khả năng chữa lành, nhưng vì có quá nhiều tác dụng phụ nên rất có thể nó sẽ không mang lại sự bất tử như Bobby Gel gốc. Đặc biệt, Bobby Gel chỉ được dùng cho các linh vật thí nghiệm. Nếu như con người tiếp xúc trực tiếp với nó mà không có bảo vệ đặc biệt, họ có thể gặp hàng loạt những biến chứng như nổi mề đai, rối loạn nhận thức, chặt khớp, xương mọc ra từ cơ bắp và gân. Nguyên Mẫu muốn người chơi phải cảm nhận một cái chết thật đáng sợ và sau đó sẽ trở thành vật thí nghiệm bị lộn ngược như hắn đã từng nói trước đây. Sau khi bất tỉnh trong bể Bobby Gel, người chơi tỉnh dậy khi nghe thấy tiếng sốc điện của Chiplet. Chiplet nói: "Tôi tưởng anh ngòm rồi chứ." Nhìn bề ngoài, có vẻ như Chiplet chỉ tình cờ cứu được người chơi, nhưng điều thú vị là sự việc này lại rất giống với thí nghiệm chuột 814 được Elliot Ludwig ghi lại. Quy trình thí nghiệm đó là giết con chuột, ngâm nó trong Bobby Gel và chất bảo quản. Sau một tuần tiến hành sốc điện để hồi sinh, con chuột sau đó không có phản ứng gì. Nhưng ông có ghi chú một chi tiết quan trọng bên dưới. Có lẽ một sinh vật to lớn hơn sẽ cho kết quả khác. Vì vậy, Nguyên Mẫu ném người chơi vào Bobby Gel rồi cố tình rời đi. Sau đó, người chơi được sốc điện để hồi sinh. Nếu tất cả chuyện này ngay từ đầu đã nằm trong kế hoạch của hắn, thì Nguyên Mẫu thật sự là một kẻ cực kỳ nguy hiểm. Vậy, việc hắn hoàn thành thí nghiệm 814 liệu có liên quan đến một nơi tốt đẹp hơn mà hắn đã từng nhắc đến hay không? Tất cả những điều trên chỉ là giả thuyết cá nhân của mình. Còn các bạn nghĩ sao? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận nhé. Đừng quên ấn like và nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những phân tích tiếp theo của mình.